Chưa bao giờ mình thấy smartphone lại có giá tốt như thời điểm hiện tại. Có thể là mùa hè cho nên đây không phải là thời gian mua sắm nên là mới có những mức giá tốt như vậy. Ví dụ nhá, trên tay mình cầm đây là chiếc Galaxy S22 Ultra, giá nó cũng chỉ nhỉnh hơn chiếc S21 Ultra một chút thôi. Thì tại sao anh em không cố thêm một chút dùng cho nó khác bọt nhỉ? Bây giờ thì họ đã bắt đầu triển khai cắt mạng 2G, cho nên anh em đi mua máy cũng nên chọn đết cao cao một tí nhá. Con này thì hỗ trợ tận 5G, không lo lỗi thời. Thiết kế trending, cấu hình thì không phải nghĩ. Camera thì thuộc dạng đỉnh của chóp vì zoom xa tận 100x. Có thể anh em chưa biết những cái video mà mình quay, mình chụp, mình đăng chủ yếu là trên con S22 Ultra này. Máy mới hoàn toàn, phiên bản Mỹ, 2 sim 2 sóng, dung lượng pin là 5000, hỗ trợ sạc siêu nhanh, có cả vân tay siêu âm trên màn hình, loa kép, tần số quét là 120Hz. Ngoài phần camera ra thì Samsung họ thiết kế quả màn hình rất chi là ấn tượng. Nếu là fan thì các bạn thừa biết, hãng họ làm màn hình thì khỏi phải bàn rồi. Kích thước rộng 6.8 inch, độ phân giải là 2K, xem phim giải trí thì tuyệt vời luôn. Flagship cao cấp mà mức giá chỉ ở tầm trung. Đây sẽ là một thời điểm tuyệt vời để mọi người có thể tham khảo và sở hữu em nó. Ok, thế nhá.